Chào mừng các bạn đến với video này. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cập nhật FSP Flexible Software Package cho phần mềm E2 Studio. Chúng ta cùng bắt đầu nhé. Ở trong một project của E2 Studio thì khi mình mở configuration ra thì mình sẽ có thể tìm thấy cái FSP version ở đây. Thông thường thì bạn dùng phiên bản mới nhất để sử dụng tất cả các tính năng của bản phần mềm cập nhật. Tuy nhiên, cũng có trường hợp bạn cần các phiên bản thấp hơn vì sự tương thích với example code mà bạn tải về được từ đâu đó. Mình gặp rất nhiều câu hỏi của các bạn mới làm quen với Renesas, hỏi là sao em dùng bản mới nhất rồi mà vẫn không build được, là vì sao thế anh? Thì thông thường các phiên bản này sẽ không có sự tương thích ngược từ bản cao sang bản thấp, cho nên mình cần xem cái example code đó dùng FSP nào thì mình cài bản đó thì bạn dùng. Ok, thì FSP thì chắc cũng nhiều bạn biết rồi. Thì cái FSP này nó là một cái gói thư viện, có thể hiểu đơn giản nó là một gói thư viện. Ở trong đấy là nó có đầy đủ tất cả mọi thứ liên quan đến phần cứng của MCU Renesas. Cái giúp cho mình là dễ dàng cấu hình này, để xong rồi là có thể tạo các cái code từ giao diện là graphic interface. Đấy, thông tin chi tiết về cái Flexible Software Package thì các bạn có thể tìm ở trang chủ của Renesas. Thì cái link ở nó là link địa chỉ này. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt đầu việc là làm thế nào để mình có cài đặt được cái Flexible Software Package này. Thì cái cài đặt này nó cũng đơn giản thôi. Đấy, thì bấm các bạn vào cái link này, các bạn tìm đến cái link này, click here đây. Nó sẽ dẫn bạn đến trang của GitHub. Tương ứng với từng cái phiên bản FSP, phiên bản 2.0, phiên bản 2.3, phiên bản mới nhất là 5.5 thì nó sẽ yêu cầu cái phần mềm E2 Studio của bạn phải tối thiểu là phiên bản bao nhiêu đó. Ví dụ là phiên bản ví dụ như bây giờ mình muốn cài cái phiên bản 5.5 này. Đấy, thì mình phải có E2 Studio 2024 cài trong máy. Thì hiện tại trong máy của mình nó đang là phiên bản 2023.01 thì mình cũng không muốn cài lại, mà mình xem thử là có phiên bản nào thấp hơn từ 4.3 này thì mình có thể hướng dẫn làm mẫu để các bạn có thể tự làm được. 4.3, 4.2, 4.0, chắc là 3.8 đi. Đấy, phiên bản 3.8 nhá. Ok. Bây giờ thì tải cái MSP này ở đâu? MSP thì ta quay lại cái trang này nhé. Tìm đến chỗ này. All FSP release and patch can be found on GitHub. Tìm đến đây. Phiên bản này là bản 5.5 này. Mình sẽ cần từ tìm bản 3.8 thôi nhé. 3.8.0 có không nhá? Bạn thấy cái 3.8.0. Đấy, có phiên bản 3.8.0. Các bạn tìm thấy ở đây rồi, bấm vào click vào, kéo xuống. Đấy, tìm đến cái mục Asset thì nó sẽ có hai cái lựa chọn cho các bạn. Một là bạn tải file .exe về, hoặc là bạn tải file .zip về. Một số cái máy tính ấy, thì họ ví dụ như máy công ty chẳng hạn có thể bị khóa không thể tải được file .exe thì mình dùng file .zip. Thì phiên bản dùng file .exe này thì nó rất là dễ dùng, chỉ việc click xong rồi chọn cái thư mục cài đặt là cái thôi. Bây giờ mình sẽ làm cái bước đơn giản trước nhé, là vào cái FSP này, tải bản 3.8 về. Đấy, thì mình sẽ lưu vào thư mục D FSP
v3.8.0. New ở đây lúc đấy, tại vì bản 3.0 được khi mà cài xong ấy thì bạn mở nó lên. Đấy, bản 3.8.0 này cài đặt này, agree này, chọn rồi mình bấm ok, chọn install. Cũng rất đơn giản thôi. Cài xong ấy thì nó thông báo là bạn có muốn có một cái phần tích, bạn có muốn mở cái tài liệu này không. Đấy, thì mình không cần, mình có thể bỏ qua. Rồi, đấy là cài xong rồi. Bạn vào đây bạn check lại nhé. Bạn vào cái mục này, xong rồi tìm đến chỗ console. Bây giờ mình sẽ phải khởi động lại. Khởi động lại phần mềm E2 Studio. Bạn vào file này. Vào file này, bạn restart. Thì để khi mà phần mềm này nó khởi động, nó sẽ tự nhận cái phần FSP mới cài. Rồi, phần mềm khởi động lên rồi. Ở đây mình có sẵn một cái project. Mình mở sẵn cái phần configuration ra. Đấy, bạn cũng có thể click đúp vào nha. Rồi tìm đến mục PSP. Check xem list ở đây bạn sẽ có thể thấy là sẽ có phiên bản 3.8 là vừa được cài. Từ bây giờ là bạn có thể sử dụng được rồi. Đó. Ok. Bây giờ mà giả sử như mình muốn cài đặt thêm một phiên bản 3.4 vào đi, hoặc là 3.6 vào, nhưng mà là dùng file.zip. Đấy, thì làm nào? Cũng đơn giản thôi. Bạn có thể quay lại trang này. Phiên bản 3.6 thì chắc chắn là sẽ cài được trên máy mình rồi. Ok, bây giờ mình quay lại này. Tìm ở đây. Phiên bản 3.6.0. 3.6.0 này. Về 3.6.0. Có phiên bản 3.6.0. Bạn kích vào đây. Bạn kích thẳng vào đây. Hoặc là bạn kéo xuống dưới này. Với một asset ở dưới đây. Đó, thì nó sẽ có cái file.zip 3.6.0 đây. Tải nó về. Đấy, mở ra thì nó có mấy cái thư mục đây thôi. Đấy. Ok. Bây giờ mình sẽ phải cần là mình copy cái thư mục này. Mình cứ giải nén ra đi. Giải nén theo dễ làm. Rồi. Rồi FSP này có thư mục tên là internal. Sẽ copy vào đâu? Mình quay lại phần mềm E2 Studio này. Bấm vào help. Rồi chọn mục là About E2 Studio. Rồi đến mục là Installation Detail. Bạn kích vào Support Folder. Đấy, thì cái folder này là cái nơi mà sẽ cài các cái thư viện FSP vào tất cả phiên bản. Bản chất là bạn dùng file nghe nó cũng sẽ cài vào đây. Đó. Bấm vào đây. Đấy, thì sẽ nhìn thấy là gì? Là ở đây là mình có internal, cái file, cái mục internal đây, thấy chưa? Rồi, copy cái thư mục vừa nãy mình vừa tải nén ra đây. Đúng chưa? Đây vào mục là internal này, copy này.
thật. Được rồi. Thế thì bây giờ lại copy, đây là mình đã copy vào đây rồi. Thế để nó đấy, phần mềm nó báo luôn này. Đã có một cái patch CMSIS được cài tìm thấy này. Bạn có muốn là thay đổi và mở lại cái mục editor để xem cái sự thay cái thay đổi kia hay không? Đó, blue chat. Ok, bây giờ mình bấm vào đây là close. Đó, close. Đấy, xem lại nha. Phiên bản là 3.6.0. Như vậy là mình đã hoàn thành việc hướng dẫn các bạn là cập nhật FSP cho phần mềm E2 Studio. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy nội dung hữu ích, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video hấp dẫn tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.